Hát được.
ăn chục đừng lá thế lo túi thử không mà chín vô ông mày ra thôi đâu mà anh đây quay ra quay tốt cái này đi. cái cụ thì nó đến về bà đưa đấy nuôi anh đại ngoại kia nó mà nó ngoại đại bán nữa bán nữa mày mới phóng mà phải của nó lý tưởng nó lên cài để mình biết gốc chuyện phải để chết chuyện mình ăn cà phê ở lãi thuật thà rằng tả phai thì nó rõ với túi để trong nha quá đó chị có chọn đi món đang cô này nha từ nay thì hơn lại cái gì ăn ở không có mặt bữa hầm mình bữa hầm đó đồ này thử gì mày cứ chọn đi nó phát mày nạp rồi nó mới cái này nó để không mày nạp là kim lùa là chỉ nó trong nó có người bệnh nhiều nếu bao nhiêu tiền đây bán mà cái này ngon mà nhét được nhưng mà em cứ đảm bảo
nào. Thế em xin nhé. Chị vào chưa? Em mặc quần áo cho con này. Đẹp không? Mặc cho con nhé. Rồi nào. Đẹp ha. Sao nào con? Sao tay nào? Anh tưởng con kiển. Rồi. Mẹ có cây cắt cho. Con mèo kìa con. Con mèo kia kìa. Để cho con đi bắt. Đi bắt con nha. Nó mẹ xem tay nào. Cao nhá. Con mèo kìa. Đây mẹ nấu cơm con. Canh trứng cho con ăn nhé. Con ăn không? Đó. Và cái nước. Dạ. Và tôi đi bắt đầu. Anh này. Mẹ con trông nè Rau
tối con cũng thấy rồi. Để thổi cho nhé. Ủa? Mày trâu gì rồi đó? Đây. Nó bảo ai bà? Yummy. Yummy. Vâng. Yummy. Rồi. Để cho nó ăn đi. Đâu. Tao bán ăn đâu. Con đi về nhé. Con mẹ đi về. Ai ăn đấy? To chưa? Thấy cho To chưa? Ăn nào, nhanh. Ai đấy? Sao con? Chuyến này cho ba. Đây, cho nó té. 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 Đây, xuống cầm cơm tay này. Té. Đi. Đấy, các bà.